Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series hiểu đúng về Đức Phật Tạp Bồn. Vũ trụ quan trong Phật Pháp, thế giới có khởi đầu hay không? Trong tập trước, chúng ta đã tìm hiểu Đức Phật là ai, ý nghĩa của danh hiệu Buddha và vì sao trong Phật Pháp không chỉ có một vị Phật duy nhất. Vậy những bậc giác ngộ ấy xuất hiện trong một thế giới như thế nào? Phật Pháp nhìn nhận vũ trụ ra sao? Thế giới có điểm khởi đầu hay không? Đó sẽ là nội dung của tập hôm nay. Từ thuở xa xưa, con người luôn trăn trở trước một câu hỏi rất lớn. Vũ trụ này bắt đầu từ đâu? Có ai tạo ra thế giới hay không? Trước khi có mặt trời, mặt trăng và muôn loài sinh vật thì đã tồn tại điều gì? Hầu như, mỗi nền văn minh đều có những câu chuyện riêng để giải thích sự hình thành của thế giới. Có nơi tin rằng vạn vật được tạo dựng bởi một đấng sáng tạo tối cao. Có nơi cho rằng mọi thứ xuất hiện từ hồn mạng, rồi dần dần hình thành trật tự. Nhưng khi đối diện với những câu hỏi ấy, Đức Phật lại đưa ra một góc nhìn rất khác. Ngài không khẳng định rằng vũ trụ có một điểm khởi đầu tuyệt đối, cũng không tuyên bố có một đấng quyền năng tạo ra tất cả. Theo lời dạy của Ngài, việc cố gắng truy tìm điểm bắt đầu của luân hồi hay của thế giới là điều vượt ngoài khả năng nhận biết thông thường của con người. Đức Phật từng dạy rằng khởi điểm của vòng luân hồi là điều không thể xác định. Dòng chảy của sinh tử đã tiếp diễn từ vô lượng thời gian, dài đến mức không thể dùng năm tháng hay con số để độ đệm. Điều đó không có nghĩa là vũ trụ bất biến. Ngược lại, mọi thứ đều luôn vận động. Theo Phật Pháp, thế giới không chỉ có một lần hình thành rồi tồn tại mãi mãi. Nó vận hành theo những chu kỳ rất dài. Có giai đoạn hình thành, có thời kỳ phát triển, rồi dần suy tàn và cuối cùng tan rã. Sau đó, khi hội đủ nhân duyên, một chu kỳ mới lại bắt đầu. Quá trình ấy cứ tiếp diễn không ngừng. Người xưa gọi một chu kỳ trọn vẹn ấy là một đại kiếp. Đại kiếp không phải vài nghìn hay vài triệu năm. Đó là khoảng thời gian dài đến mức trí tưởng tượng của con người khó có thể hình dung. Trong kinh điển, Đức Phật không cố gắng đưa ra những con số cụ thể, bởi dù nói là hàng tỷ hay hàng nghìn tỷ năm thì cũng không đủ để diễn tả. Thay vào đó, Ngài dùng những hình ảnh gần gũi. Có lần, Đức Phật ví một ngọn núi đá khổng lồ, cao và rộng hàng chục cây số. Cứ 100 năm mới có một người mang tấm vải lụa mỏng đến quét nhẹ lên đỉnh núi một lần. Đến khi cả ngọn núi mòn hết vì những lần chạm nhẹ ấy, thì một đại kiếp vẫn chưa chắc đã kết thúc. Qua hình ảnh ấy, Ngài không muốn con người tính toán thời gian, mà muốn nhấn mạnh rằng quy mô của vũ trụ vượt xa những gì trí óc bình thường có thể hình dung. Nếu thế giới luôn trải qua những chu kỳ sinh và diệt, vậy con người có đi đến hồi kết khi một thế giới tan rã hay không? Theo Phật Pháp, câu trả lời là không. Điều chấm dứt chỉ là một thế giới vật chất. Dòng sống của các chúng sinh vẫn tiếp tục theo nghiệp của chính mình. Khi một thế giới hoại diệt, những chúng sinh phù hợp với điều kiện ấy sẽ tái sinh ở những cảnh giới khác. Đến khi một thế giới mới hình thành, họ lại tiếp tục xuất hiện trong những hoàn cảnh tương ứng với nghiệp đã tạo. Chính vì vậy, Đức Phật không nhìn sự sống chỉ trong phạm vi một đời người. Một kiếp sống, dù dài hay ngắn, cũng chỉ giống như một chặng rất nhỏ trong hành trình kéo dài qua vô số lần sinh và tử. Từ góc nhìn ấy, những điều mà con người thường cho là bền vững lại trở nên vô cùng ngắn ngủi. Một triều đại hưng thịnh rồi suy tàn. Một nền văn minh rực rỡ rồi biến mất. Một ngọn núi hùng vĩ cũng sẽ bị bào mòn theo thời gian. Ngay cả những vì sao trên bầu trời cũng không tồn tại mãi mãi. Tất cả đều chịu sự chi phối của quy luật vô thường. Không có gì đứng yên. Không có gì bất biến. Đó không phải là một quan điểm bi quan, mà là sự thật về bản chất của mọi hiện tượng. Khi hiểu được điều này, con người sẽ bất chấp trước vào những gì mình đang nắm giữ. Danh vọng rồi cũng qua đi. Tiền tài không thể theo một người đến cuối hành trình. Ngay cả thân thể này cũng từng ngày thay đổi. Chính vì không nhận ra vô thường nên con người mới cố giữ lấy những điều vốn không thể giữ. Từ đó sinh ra khổ đau. Một điểm đặc biệt khác trong vũ trụ quan của Phật Pháp
là cách nhìn về sự tồn tại của các cảnh giới. Theo lời Đức Phật, con người không phải là dạng sống duy nhất trong vũ trụ. Ngoài cõi người còn có rất nhiều cảnh giới khác nhau, từ những cảnh giới hạnh phúc hơn cho đến những nơi đầy đau khổ. Tuy nhiên, những cảnh giới ấy không phải là phần thưởng hay sự trừng phạt do bất kỳ ai ban xuống. Chúng là kết quả tự nhiên của nghiệp. Giống như hạt giống nào sẽ cho ra loại cây ấy, nghiệp thiện sẽ dẫn đến những hoàn cảnh tốt đẹp, còn nghiệp bất thiện sẽ đưa đến những môi trường nhiều khổ đau hơn. Không ai có thể thay đổi quy luật ấy. Ngay cả Đức Phật cũng không thể xóa bỏ nghiệp của người khác. Điều Ngài có thể làm là chỉ cho mọi người cách tạo ra những nhân lành để thay đổi tương lai của chính mình. Cũng vì có vô số cảnh giới, nên việc tái sinh không chỉ giới hạn ở cõi người. Một người sau khi qua đời không mặc nhiên trở lại làm người. Điểm đến tiếp theo phụ thuộc vào nghiệp được tích lũy trong suốt cuộc đời và cả những khuynh hướng đã được nuôi dưỡng từ nhiều kiếp trước. Nghe đến đây, có thể sẽ xuất hiện một câu hỏi. Nếu vũ trụ rộng lớn như vậy, nếu luân hồi kéo dài vô tận như thế, liệu con người có cơ hội thoát khỏi vòng xoay ấy hay không? Câu trả lời của Đức Phật là có. Chính vì nhìn thấy sự lặp đi lặp lại của sinh, già, bệnh, chết qua vô lượng kiếp, nên Ngài mới quyết tâm tìm ra con đường giải thoát. Nếu chỉ có một đời người rồi mọi thứ chấm dứt, có lẽ việc tìm kiếm giải thoát sẽ mang ý nghĩa khác. Nhưng khi thấy rõ rằng mọi khổ đau cứ tiếp tục nối tiếp hết đời này sang đời khác, Đức Phật hiểu rằng chỉ khi chấm dứt nguyên nhân của luân hồi thì vòng quay ấy mới thật sự dừng lại. Điều đáng chú ý là Ngài không khuyến khích con người dành cả đời để suy đoán về kích thước của vũ trụ hay cố tìm lời giải cho mọi bí ẩn của thế giới. Có lần, Đức Phật ví điều đó giống như một người bị trúng mũi tên độc. Thay vì nhờ thấy thuốc chữa trị ngay, người ấy lại nhất quyết đòi biết ai bắn mũi tên, cây cung làm từ loại gỗ nào, mũi tên được chế tác ở đâu, rồi mới chịu rút tên ra. Trong lúc còn đang tìm câu trả lời, chất độc đã kịp cướp đi mạng sống. Qua ví dụ ấy, Ngài muốn nhấn mạnh rằng điều quan trọng nhất không phải là biết mọi bí mật của vũ trụ, mà là giải quyết nỗi khổ đang hiện hữu trong chính cuộc đời mình. Hiểu về thế giới là cần thiết, nhưng hiểu để thấy vị trí của mình trong dòng chảy ấy còn quan trọng hơn. Bởi dù vũ trụ rộng lớn đến đâu, điều mọi người đang đối diện vẫn là những phiền não rất gần gũi. Tham muốn, sân hận, lo âu, sợ hãi và chấp trước. Nếu chuyển hóa được những điều ấy, cuộc đời sẽ thay đổi. Nếu không chuyển hóa được, dù biết bao nhiêu kiến thức về vũ trụ cũng không thể mang lại sự bình an. Đó chính là nét đặc biệt trong cách Đức Phật nhìn về thế giới. Ngài không phủ nhận sự bao la của vũ trụ, nhưng Ngài luôn hướng sự chú ý của con người trở về nơi quan trọng nhất. Đó là chính tâm mình. Bởi chỉ khi hiểu rõ tâm, con người mới hiểu vì sao mình còn trôi lăn trong sinh tử. Và cũng chính từ tâm, con đường giải thoát mới thực sự bắt đầu. Nếu vũ trụ vận hành theo quy luật nhân duyên và luân hồi không ngừng tiếp diễn, vậy điều gì quyết định một chúng sinh sẽ tái sinh vào hoàn cảnh nào? Điều gì khiến mọi người có cuộc sống, số phận và trải nghiệm khác nhau? Đó sẽ là chủ đề của tập tiếp theo. Luân hồi và Niết Bàn, con người đi về đâu? Sau khi chết. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.